Xin chào các bạn. Có một thương hiệu sản xuất đồ VFS mà mình rất thích, đó chính là hãng Sanyo. So với những hãng lớn như là Bana, Victor hoặc là Mitsubishi thì hãng Sanyo này đến với VFS khá muộn. Tuy nhiên vào thập niên 80 và 90, hãng Sanyo cho ra những model rất chất lượng. Và đặc biệt là Sanyo này rất chú trọng đến phần audio, mạch hi-fi sử dụng linh kiện chất lượng cao và những cái tàu chuyên về audio. Mỗi người có cảm nhận âm nhạc khác nhau, nhưng mà riêng bản thân mình thì mình rất thích tiếng của Sanyo. Cái phần tiếng trép nó rất là hay, rất chi tiết. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về đầu SVS của Sanyo, chất lượng cao. Đây chính là model VZCS1. Máy này nguyên bản có 2 tấm nhựa, ốp cũng khá là đẹp và bắt mắt. Máy này sử dụng bộ cơ đáp ứng nhanh. Ngoài ra, cái bộ cơ này được đặt ở phía chính giữa của máy. Thì vào thập niên 80 thì đa phần những cái máy theo thiết kế đời cũ là sẽ có phần dàn cơ hợp băng nằm bên trái nha. Thì Sanyo là một trong những hãng tiên phong trong việc đặt cái dàn cơ ở chính giữa. Thì đó chính là cái thị hiếu của khách hàng. Máy này có cái tính năng là sử dụng rồi tự xóa bay nè, rồi sẽ có tính năng là giảm nhiễu kỹ thuật số. Đây chính là phía trong cửa ben. Thiết kế cửa ben cũng rất chắc chắn. Đây là chúng ta thấy là cái dàn cơ nằm chính giữa nè. Thì vào thập niên 80 đa phần là những cái máy những hãng khác là cái hộc băng nằm bên trái ha. Nhưng mà Sanyo là một trong những cái hãng tiên phong thiết kế hộc băng nằm bên ở giữa như thế này. Thì thiết kế ở giữa này cái máy nó sẽ cân đối và nó đẹp hơn. Khi mình mua máy này về thì vẫn còn có băng kẹt trong máy. Thì mình chưa dám cắm điện, tại vì đa phần những cái dòng máy Sanyo như vậy là mua về nó hay bị hỏng nguồn và hỏng bằng dàn cơ, nó bị đứt dây Cora, cho nên là mình sẽ không cắm điện trước. Bên trong cái bên máy được thiết kế cũng rất là đẹp những cái nút này nhìn nó vuông vức mà nó cân đối. Ở đây có 2 cái biến trở thanh gạt dùng để chỉnh âm lượng khi mà ghi băng cho hi-fi. Tuy nhiên cái phần cửa bên này nó cũng có cái nhược điểm, đó chính là nó hay bị đứt cái cáp cửa bên lắm. Những cái cáp dạng cáp dẻo không thể nối lại được. Máy này có 2 đồng hồ hiển thị. Đồng hồ bên phải này dùng để chỉ thị timer, counter đếm băng. Ở dưới đây có một cái cửa nhỏ, trong đây sẽ có jack cắm AV input và input S video. Ở phía bên trái này có một cái đồng hồ dùng để chỉ thị mức âm lượng, nó sẽ có 2 cục đèn tia. Ở trong đây nó sẽ có jack cắm micro này, jack cắm headphone và biến trở để chỉnh âm lượng cho headphone. Có một cái điều khá thú vị là vào thập niên 80-90, hãng Sanyo này đã hợp tác với một số những cái hãng khác để sản xuất ra hàng OEM. Thì hàng OEM có nghĩa là những cái hãng khác sẽ đặt hàng của Sanyo. Sanyo sẽ thiết kế ra và gắn thương hiệu của những hãng khác, và những hãng khác là sẽ bán lại cho khách hàng. Thì cái đơn vị hợp tác lớn nhất của Sanyo đó chính là Sony. Thì vào thập niên 80-90 thì hãng Sony này cũng đã nhờ Sanyo thiết kế rất là nhiều những cái model từ hàng dân dụng bình dân cho đến hàng chuyên dụng. Vào thập niên 80-90 ở Việt Nam chúng ta thấy là có những cái đầu Sony karaoke đa hệ. Thì đó chính là nguyên bản thiết kế là của Sanyo. Sony sẽ đặt hàng Sanyo, và ngày xưa thì ở Việt Nam rất thông dụng những cái đầu như vậy. Ngoài ra trong cái lĩnh vực hàng chuyên dụng thì Sony cũng có những cái model, đó chính là SVO2100. Thì cái model này mình cũng đã giới thiệu với các bạn từ rất lâu rồi. Thì cái model đấy nguyên bản chính là cái máy VZCS1 này của Sanyo nè. Sony cũng là một trong những ông trùm sản xuất hàng chuyên dụng, nhưng mà cũng đã nhờ Sanyo thiết kế. Điều đó chứng tỏ là Sanyo là một cái hãng cũng khá là uy tín. Thì riêng mình thấy là cái model này rất là chất lượng nha. Về phần tiếng, phần hình rất là ok. Cả cái phần thiết kế cũng rất là bắt mắt. Ở đây chỉ là những cái cắm phía sau của máy. Máy này không có tính năng truyền hình vệ tinh BS, cho nên là phía sau này sẽ có rất là ít những jack cắm, chỉ có là AV mà thôi. Ở đây chúng ta thấy là sẽ có jack hoa sen và S video. Đối với máy Sony SVO2100 thì khi thiết kế lại là họ sẽ họ sẽ đổi những cái jack hoa sen này thành cái dạng jack PNC dành cho hàng chuyên dụng.
Đây chính là bên trong của máy. Thì bạn nào đã chơi cái máy Sony SDO2110 thì có thể thấy rằng bên trong của hai cái máy này giống nhau hoàn toàn. Tại vì bản chất là nội thất giống nhau nên chỉ khác nhau về cái diện mạo mà thôi. Máy này có phần dàn cơ ở chính giữa, cho nên chúng ta thấy là phần mạch này nó sẽ đặt ở phía trên. Một cái nhược điểm lớn nhất của máy này đó chính là sử dụng cái nguồn xung. Nguồn xung cũng chính là cái nhược điểm lớn nhất khi mà sử dụng một thời gian rồi những cái tụ trong đây là sẽ bị chảy nước nè, khiến máy không lên nguồn. Mua cái máy này về thì mình cũng chưa có dám cắm điện, tại vì những cái tụ này chưa được thay, mình phải tân trang lại. Đây chính là bộ nguồn xung của máy nè. Này chúng ta thấy là cái phần bộ nguồn này có những cái tụ, và những cái tụ đã bị chảy nước làm cho cái mạch bị oxy hóa. Cho nên là khi mua máy này về thì mình không có dám cắm điện ngay vì rất là nguy hiểm. Phải thay những cái tụ này trước. Đây là trong này những cái tụ này chảy nước rất là nhiều nè. Còn cái phần thứ cấp thì nó sẽ có IC ổn áp STK. Nhưng mà thường thì mình thấy là cái phần thứ cấp này thì nó không hư hỏng nhiều. Những cái máy Sanyo thì nó ít khi mà hư hỏng IC STK lắm. Vào thập niên 80 thì những cái máy là thiết kế theo cái xu hướng là để cái phần dàn cơ nằm ở bên trái và phần mạch sẽ gom lại bên phải, thì cái phần mạch nó sẽ tập trung, thiết kế nó sẽ dễ hơn. Tuy nhiên theo cái sở thích của khách hàng thì người ta lại thích cái dàn cơ đặt chính giữa, tại vì nó có cái thẩm mỹ nó cân đối hơn, cho nên là sau đó những cái hãng là đã thiết kế lại cái phần dàn cơ nằm ở chính giữa. Vậy cái phần mạch điện thì nó sẽ có hai hướng để giải quyết. Một là chia ra hai bên, bên trái bên phải, giống như là những cái dòng máy Mitsubishi dạng BS, hoặc là thiết kế giống Sanyo như vậy là để cái phần một cái tấm mạch to, tấm mạch main ở phía trên. Có một số máy lại thiết kế là phần mạch main nằm phía dưới. Mình thấy là Sanyo là một cái hãng mà sản xuất mạch điện cũng rất là tốt. Cái tấm mạch trên này đó chính là mạch dùng để xử lý hình và tiếng. Đây chính là phần mạch xử lý video. Chúng ta thấy là rất phức tạp, rất là nhiều linh kiện. Và tấm mạch dưới đây đó chính là mạch dùng để xử lý âm thanh hi-fi. Một điều mình rất thích ở dòng máy Sanyo đó chính là cái phần mạch hi-fi được đầu tư rất là tốt, sử dụng rất là nhiều những cái tụ audio. Và tụ audio này nó cũng có nhiều loại nha, nó có dạng xịn và cái dạng dởm. Mình thấy là cái hãng Sanyo này dùng cái tụ audio mà cái tụ tốt nha. Những cái tụ này dùng cái tuổi thọ rất là cao, và trước giờ mình thấy là chưa hề có cái ca nào phải thay những cái tụ này cả. Còn có một số hãng tuy là sử dụng tụ audio nhưng mà chất lượng kém. Một số những cái model chẳng hạn như của Sony hoặc là của Bana, tuy là cái tụ audio nhưng mà rất kém ha. Còn Sanyo này làm tụ tốt, tụ nâu. Đây chính là phần dàn cơ của máy. Dàn cơ Sanyo này chạy cũng rất là ổn định, rất bền. Khi mua về chúng ta chỉ thay dây cô ra sơ sơ là nó có thể chạy ngay, không cần phải bảo trì nhiều. Mình thấy là Sony cũng đã mua những cái thiết kế của Sanyo để bán cho khách hàng của họ, cho nên là Sony cũng rất tin tưởng về cái dàn cơ này. Mình cũng đánh giá cái loại dàn cơ này chạy rất bền, nó không có hỏng vặt như là Bana.
Đây chỉ là phần trống từ của máy, trống từ còn rất là mới. Trên trống từ này sẽ có tổng cộng là 7 mép từ, bao gồm là một cặp mép hình SB, một cặp mép hình kỹ xảo, một cặp mép hi-fi và một mép hình xóa hình cho chức năng dựng phim. Hai bên của trống từ sẽ có hai con lăn bằng đồng dùng để duy trì ổn định lực cân bằng. Đây chính là cái khối loading. Trong đây sẽ có motor và cam. Thì mình thấy cái dàn cơ này đa phần là nó bị lỏng cái dây Cora ở đây. Chẳng hạn như cái máy này là nó bị đứt hẳn luôn nè. Cho nên nó là hiện tại là vẫn còn băng kẹt trong máy, không thể nào mà lấy băng ra được. Thì chúng ta sẽ thay dây Cora này cũng khá là đơn giản. Thì một số bạn không chuyên về VHS thì gặp cái dàn cơ này sẽ rất là lúng túng vì không biết tháo ra như thế nào. Thì mình có một cái lời khuyên đối với các bạn đó là mình sẽ không tháo rời cái phần học băng. Tại vì khi tháo cái học băng ra chúng ta sẽ canh chỉnh lại cái điểm bánh răng ở đây, nó cũng khá là khó. Thì thật ra thì mình cũng có một cái clip hướng dẫn về cách canh chỉnh bánh răng cho cái đầu này rồi. Nhưng mà mình khuyên các bạn là không nên tháo tung ra. Chúng ta muốn thay dây Cora chúng ta chỉ việc tháo vào cái chỗ đây ra mà thôi. Cũng rất là đơn giản. Đây mình sẽ tháo 3 con ốc. Chúng ta lưu ý rằng khi tháo cái tấm sắt này ra là không được di chuyển cái cam này, không được xoay cái cam và lung tung. Và ở đây nó có một cái lông đền rất là nhỏ, cái lông đền này bằng cao su. Có nhiệm vụ là đệm giữa cái khớp nối giữa cái motor này và cái con sâu, giúp cho chuyển động êm hơn cái vòng cao su ở đây nè. Chúng ta sẽ thay dây Cora thôi, cũng khá là đơn giản. Ở đây mình sẽ sử dụng dây silicone. Đây chính là phía dưới của máy. Ở đây chúng sẽ thấy là phần dàn cơ, và ở đây có một hộp dùng để xử lý giảm nhiễu kỹ thuật số. Ở máy SVO 2100 thì không có cái hộp xử lý này. So với một số loại hộp kỹ thuật số của máy Victor, Sony hoặc là Bana thì chúng ta thấy là cái loại của Sanyo này nó có vẻ đơn giản hơn. Ở đây nó sẽ có chip xử lý kỹ thuật số nhưng mà có vẻ là ít chức năng hơn. Ở đây cũng vậy nè, đây chính là cái khối dùng để biến đổi ADC và DAC nè. Nó cũng đơn giản hơn rất nhiều so với lại những hãng lớn. Và đây chính là phía dưới của dàn cơ. Loại dàn cơ này nó cũng hay bị lỏng cái dây Cora này nè. Dây Cora của máy Sanyo thường cũng rất là dễ hỏng, và chúng ta thấy là sau một thời gian sử dụng nó sẽ bị chai cứng đi và nó không còn cái tính đàn hồi nữa.
thì chúng ta cũng phải thay cái dây này. Theo mình thấy cái dàn cơ Sanyo loại này nếu mà bảo trì lại ngon lành thì chạy rất là tốt, chạy cực kỳ ổn định luôn. Đây chính là bộ nguồn. Ở đây mình đã khôi phục rồi, mình cũng đã thay một vài tụ trong bộ nguồn, tổng cộng là 8 tụ. Mặc dù chúng ta thấy là máy có sử dụng cái tụ loại tốt ha, loại tụ mút nè, nhưng mà sau một thời gian hoạt động mình đã vẫn bị chảy nước, dẫn đến là bộ nguồn này không hoạt động. Mình đã thay những cái loại tụ mới này vào rồi. Chúng ta sẽ gắn vào và chúng ta test máy. Hiện tại thì nguồn lên bình thường. Mình sẽ lấy băng ra bằng phím eject này. Dàn cơ đã chuyển động rồi. Cái máy này sau khi mình test thì mình thấy nó hoạt động hoàn hảo, không có vấn đề gì cả. Hiện tại thì chúng ta thấy là cái đồng hồ của máy đang hiển thị là ngày 1 tháng 1 năm 89. Đây chính là cái cài đặt ban đầu của máy. Khi chúng ta cắm điện lại thì nó sẽ hiển thị cái thông tin này. Máy này thiết kế rất là đẹp. Bây giờ mình thử mở nguồn lên nè. Nguồn lên bình thường, đèn TVU được cũng sáng lên, màu vàng rất là đẹp. Và đây chính là cuốn băng mà đi theo máy nè. Bấm nút play nè. Hình ảnh của máy này rất là đẹp. Trước kia thì mình hay dùng một kẹp capture để mình thâu phần tiếng và phần hình lên video cho các bạn xem, nhưng mà càng ngày thì YouTube bắt bản quyền, cho nên những cái nhạc mà mình up lên đa phần là bị dính bản quyền, có thể là tắt tiếng hoặc là bị xóa clip. Cho nên là hiện tại thì mình không có dám là capture như vậy, mình chỉ quay một cái đoạn ngắn trong cái màn hình nhỏ, cũng như là âm thanh mình thâu không có rõ để cho YouTube nó không phát hiện ra bản quyền. Tại vì nếu mà phát hiện bản quyền thì cái clip của mình sẽ bị chặn tiếng ngay. Nếu các bạn xem như vậy thì có thể thấy là hình ảnh và âm thanh nó không có rõ, nhưng mà nếu mà xem trực tiếp thì có thể thấy là hình ảnh rất là đẹp và âm thanh hi-fi của Sanyo rất là hay. Hai cục đèn tia của máy được thiết kế rất là đẹp, màu vàng, còn có cái đỉnh trên 0 dB sẽ là màu đỏ. Chúng ta có thể xem nút tracking bằng cách là gài công tắc qua đây nè. Cái là nút tracking. Đây chính là off nè, đây chính là hiển thị về phần audio. Hôm nay mình đã giới thiệu với các bạn về một máy SVX rất là đẹp và chất lượng, đó chính là máy Sanyo VZCS1. Đây là một đầu SVX chất lượng cao và rất đáng chơi. Đối với Sanyo thì mình thấy là cái phần tiếng rất là hay, đặc biệt là cái tiếng trép rất là chi tiết, rất là dễ nghe. Lần sau mình sẽ giới thiệu với các bạn thêm nhiều đầu video hấp dẫn hơn mà các bạn đang xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.